Mình thấy ở trên mạng người ta bán nhụy hoa nghệ Tây rất đắt và chị em phụ nữ thì rất quan tâm đến món hàng này. Thế là lập tức nghĩ ra chủ đề. Vì sao nhụy hoa nghệ Tây lại đắt thế? Bản chất nó là cái gì? Nhụy hoa nghệ Tây còn gọi là saffron. Saffron thì bắt nguồn từ tiếng Ả Rập. Từ gốc của nó là Jafaran, nghĩa là màu vàng. Sau đó từ này đi qua tiếng Ba Tư, rồi sang tiếng Latin, tiếng Pháp cổ và cuối cùng trở thành saffron trong tiếng Anh như ngày nay. Tức là ngay từ khi được đặt tên, người ta đã không gọi nó theo kiểu hoa gì cây gì mà gọi thẳng thứ giá trị nhất mà nó tạo ra, đó là màu sắc. Nhụy hoa nghệ Tây thuộc vào nhóm đắt nhất thế giới trong các loại gia vị. Trên thị trường quốc tế, saffron loại tốt thường có giá dao động từ khoảng 5.000 đến 10.000 đô la Mỹ mỗi cân. Thậm chí có thời điểm tính theo trọng lượng thì còn đắt hơn vàng. Quy ra đơn giản, 1 gam saffron có thể có giá từ hơn 100.000 đồng cho đến vài trăm nghìn đồng. Chỉ một hộp nhỏ vài gram thôi cũng đã có giá cả triệu đồng. Ở Việt Nam, saffron nhập khẩu chất lượng cao thường được bán lẻ theo gram. Có chứng nhận nguồn gốc rõ ràng thì thậm chí còn cao hơn nữa. Nói về tác dụng của saffron thì nó không phải là thuốc thần chữa bách bệnh, nhưng là loại nguyên liệu tác động nhẹ, sâu, bền, dùng ít nhưng lại có tác động rất tốt. Trước hết là với tinh thần và giấc ngủ. Saffron từ lâu đã được dùng để giúp thư giãn, giảm căng thẳng và giúp ngủ ngon hơn. Nhiều người dùng vài sợi pha trà hoặc ngâm sữa buổi tối thấy đầu óc dịu xuống, dễ ngủ và ngủ sâu. Vì vậy saffron hay được gọi vui là gia vị làm dịu tâm trí, nhất là với những người hay stress và lo nghĩ nhiều. Tiếp đến là tác dụng với tiêu hóa và cơ thể. Saffron giúp kích thích tiêu hóa nhẹ, giảm cảm giác đầy bụng, ăn uống dễ chịu hơn. Trong y học cổ truyền, nó được xem là có tác dụng hoạt huyết nhẹ, hỗ trợ tuần hoàn, giúp cơ thể ấm hơn, đặc biệt với người hay lạnh tay chân. Với phụ nữ, saffron thường được nhắc tới trong việc hỗ trợ điều hòa tâm trạng, nhất là giai đoạn dễ mệt mỏi và cáu gắt. Về mặt chống oxy hóa, saffron chứa những hoạt chất quý giúp bảo vệ tế bào khỏi lão hóa sớm. Chính vì thế nó mới xuất hiện trong mỹ phẩm cao cấp với mục tiêu làm da sáng hơn, đều màu hơn chứ không phải là trắng nhanh hay là trắng gấp. Tác dụng của saffron trong làm đẹp kiểu là chậm nhưng mà bền và dùng lâu thì mới thấy rõ. Còn trong ẩm thực, tác dụng của nó không nằm ở chuyện bổ béo mà là màu, mùi và cảm giác. Chỉ vài sợi thôi cũng đủ làm món ăn trông sang hẳn, mùi thơm rất riêng, vị đắng nhẹ rồi hậu ngọt. Nó giúp món ăn có chiều sâu hơn, tinh tế hơn chứ không phải để át vị hay ăn cho nó sướng mồm. Tóm lại, saffron giống như vàng ròng, không dùng nhiều, không phô trương tác dụng ngay lập tức, nhưng dùng đúng, dùng đều thì rất tốt và tốt từ bên trong. Chính vì vậy nó mới tồn tại hàng nghìn năm trong ẩm thực, y học và làm đẹp, chứ không phải là trào lưu nhất thời. Tuy đắt nhưng saffron không phải thứ để dùng nhiều. Một ấm trà hay một món tráng miệng thường chỉ cần vài sợi mỏng như sợi tóc, đủ để tạo màu vàng cam và mùi thơm rất đặc trưng. Vì thế người ta không mua theo kiểu cân như là nghệ ta mà mua theo từng gram, thậm chí đếm từng sợi. Giá trị của nó nằm ở chỗ cực kỳ ít nhưng cực kỳ tinh, giống như vàng trong thế giới gia vị, dùng rất rẻ sẻn nhưng mỗi lần dùng là cho thấy rõ sự khác biệt. Thế tại sao chúng ta lại gọi là nghệ Tây? Thì nghệ Tây ở đây có giống với nghệ ta hay không? Thực tế thì nghệ Tây không phải là cây nghệ giống như nhiều người vẫn nghĩ. Đây là hoa có tên là Crocus, tên đầy đủ là Crocus sativus, một loài hoa nhỏ, thấp sát mặt đất, giống với hoa loa kèn mini, cánh màu tím nhạt, ở giữa có 3 sợi nhụy đỏ thẫm. 3 sợi nhụy này chính là saffron, thứ được hái riêng ra, phơi khô và trở thành gia vị đắt nhất thế giới. Cây này thì không có thân cao, không có củ to để ăn, sống chủ yếu nhờ củ giống. Mỗi năm chỉ nở hoa đúng một lần, thường vào mùa thu, và mỗi bông hoa chỉ sống được vài ngày là tàn. Cái này thì khác hẳn với nghệ ta. Nghệ ta mà người Việt quen thuộc thì lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Nghệ ta thuộc họ gừng, có tên khoa học là Curcuma longa, trồng để lấy củ dưới đất, củ to, nhiều tinh bột, màu vàng đậm, mùi hăng, cay, dùng làm gia vị, thuốc, tinh bột nghệ, mỹ phẩm. Nghệ ta không trồng để lấy hoa, hoa nghệ nếu có thì cũng không ai thu hoạch làm gia vị cả. Phần có giá trị của nghệ ta nằm ở củ chứ không phải là nhụy hoa. Như vậy gọi là nghệ Tây nhưng thực chất không phải là cây nghệ giống như nghệ ta mà là một cái giống khác. Saffron nó đắt bởi vì thứ nhất trồng cái cây nghệ Tây này cũng rất là khó. Trồng cây này thì đòi hỏi kỹ thuật không phải là quá cao siêu, nhưng nó kén khí hậu, đất đai cho đến thời điểm và sự kiên nhẫn của người trồng. Cây này chỉ sống tốt ở nơi mùa hè khô ráo, mùa đông lạnh nhưng mà lạnh vừa phải, đất phải tơi xốp, thoát nước cực kỳ tốt. Chỉ cần mưa nhiều, úng nước hoặc ẩm kéo dài là củ nó thối ngay, coi như là mất trắng. Khó nữa là mỗi năm cây chỉ nở hoa đúng một lần mà thời gian nở thì cũng rất ngắn, thường chỉ 1 đến 2 tuần. Trong quãng thời gian này, người trồng phải canh sát từng ngày, hoa vừa nở là phải hái ngay, thường là từ sáng sớm để nắng lên là nhụy mất mùi và mất màu.
Hơn thế nữa, cái khâu thu hoạch thì không dùng máy mà lại phải là dùng tay. Dùng tay tách từng bông, tách từng sợi nhụy bằng tay. Trồng cả ruộng hoa nhưng sau cùng chỉ thu được vài gram nhụy mỏng như sợi tóc, nên công sức bỏ ra rất lớn mà sản lượng thì cực thấp. Chưa hết, cái cây này nó có rất nhiều rủi ro. Một năm thời tiết xấu là coi như mất mùa, mà mất thì cả năm không có gì, lấy đâu ra vụ khác để mà gỡ lại. Vì vậy trồng chơi vài chậu cho biết thì không khó, nhưng trồng quy mô lớn, ổn định, cho ra saffron đạt chất lượng cao để bán được thì khó thực sự. Chính cái khó đó mới khiến nhụy hoa nghệ Tây hiếm và đắt đến mức người ta ví nó như vàng của nông nghiệp. Câu hỏi được đặt ra là Việt Nam có trồng được không? Thì Việt Nam nếu mà cố trồng thì cũng trồng được. Về mặt sinh học, cây vẫn sống được, vẫn ra hoa, nhưng để nhụy đạt chất lượng cao, thơm, đậm màu, nhiều tinh dầu thì chỉ có một vài vùng có cơ hội. Lý do nằm ở khí hậu. Hoa nghệ Tây thích mùa hè khô, mùa đông lạnh vừa phải và đất phải thoát nước như đã nói. Trong khi đó phần lớn Việt Nam lại nóng ẩm, mưa nhiều, nhất là miền Bắc và miền Nam. Độ ẩm cao khiến củ rất dễ thối, hoa yếu, nhụy nhạt mùi. Vì thế trồng đại trà ở đồng bằng hay vùng mưa nhiều thì rủi ro rất lớn. Trồng được nhưng mà chất lượng không cao và bán lúc bấy giờ thì giá cũng không còn tốt nữa. Những nơi ở Việt Nam có tiềm năng nhất lại là vùng cao nguyên và núi cao, nơi khí hậu mát, khô hơn, chênh lệch nhiệt độ ngày đêm rõ rệt. Thực tế thì người ta đã trồng thử nghiệm ở Đà Lạt, ở Sapa, ở Mộc Châu, thậm chí là cố trồng trong nhà kính, cây vẫn ra hoa nhưng không ăn thua. Và muốn mua thì phải mua hàng từ Iran hoặc là Tây Ban Nha. Trên thị trường saffron thế giới, Iran là một ông trùm, còn Tây Ban Nha là ông trùm nhưng ông trùm dạng khác, ông trùm thương hiệu. Iran hiện nay sản xuất và xuất khẩu phần lớn saffron toàn cầu, có năm chiếm tới 80 đến 90% sản lượng của toàn thế giới. Ở Iran, cái cây này không phải là cây lạ mà là cây truyền thống được trồng hàng trăm năm, cả vùng rộng lớn chuyên trồng hoa nghệ Tây. Người dân quen tay hái nhụy, phơi và bảo quản. Nhờ khí hậu khô lạnh vừa phải và quy mô cực lớn, Iran làm saffron nhiều đến mức giá cạnh tranh rồi xuất khẩu đi khắp nơi, châu Âu, Trung Đông cho đến châu Á. Còn Tây Ban Nha thì khác, sản lượng không nhiều, thậm chí rất nhỏ nếu so với Iran, nhưng lại nổi tiếng vì chất lượng và thương hiệu. Những vùng trồng saffron theo kiểu chuẩn châu Âu thì sản lượng ít, kiểm soát gắt gao, có chỉ dẫn địa lý và bán giá cũng cực cao. Thậm chí có chuyện saffron Iran được xuất khẩu sang Tây Ban Nha rồi đóng gói, dán nhãn Tây Ban Nha để bán vào thị trường châu Âu với giá tốt hơn. Saffron nó còn đắt bởi vì thu hoạch xong thì không phải là bán được ngay mà nó cũng ngót khá là nhiều. Hoa nghệ Tây là loại hoa nhỏ, mỏng manh, mỗi bông chỉ cho đúng 3 sợi nhụy đỏ và 3 sợi đó chính là saffron. Để có 1 gam saffron khô, người ta phải hái từ 150 cho đến 170 bông hoa. Còn muốn 1 cân thì cần tới 150.000 cho đến 200.000 bông. Nghĩa là cả một cánh đồng hoa tím nở rộ, cuối cùng thu lại chỉ được một cái túi nhỏ xíu, cầm gọn trong lòng bàn tay. Công sức bỏ ra thì mênh mông, thành phẩm thì nhỏ, thậm chí là cân cũng chẳng thấy rõ. Rồi từ nhụy tươi sang nhụy khô thì lại hao tiếp, 5 đến 6 kg nhụy tươi, sau khi sấy còn lại 1 kg khô mà thôi. Trong lúc sấy nhiệt phải vừa đủ, thời gian phải cực chuẩn, nóng quá thì mất tinh dầu, non thì hỏng mùi cũng vứt luôn. Nên khi mua saffron, thực ra bạn không chỉ trả tiền cho mấy sợi đỏ đang cầm trên tay, mà còn trả tiền cho 4-5 phần đã bay hơi trong quá trình chế biến. Chính cái việc ít, khó và hao hụt ấy mới đẩy saffron lên cái giá mà người ta gọi là vàng đỏ. Và saffron càng đắt bao nhiêu càng dễ bị làm giả bấy nhiêu. Thực tế đây là một trong những loại gia vị bị làm giả nhiều nhất trên thế giới. Vì chỉ vài sợi nhỏ mà đã có giá cao nên rất nhiều người trà trộn để mà lấy lãi. Phổ biến nhất là nhuộm sợi ngô, sợi hoa khác cho màu đỏ giống saffron. Nhìn thoáng qua thì rất khó phân biệt. Cao tay hơn thì trộn saffron thật với hàng kém chất lượng, bán chung trong một lọ để người mua tưởng là hàng xịn. Nguy hiểm nhất là bán bột saffron vì khi đã xay ra thì gần như không còn cách nào để phân biệt bằng mắt thường. Chính vì vậy, saffron thật, nguyên sợi, đạt chuẩn luôn có giá cao hơn hẳn. Nó đắt không chỉ vì hiếm mà khó trồng, mà vì khó bảo quản và khó kiểm chứng. Mua saffron thật là mua cả niềm tin, tin vào nguồn gốc, vào cách thu hoạch, cách sấy, cách bảo quản. Càng làm chuẩn thì càng đắt. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.